Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 212, sau khi Thạch Hạo mộng về tiên cổ, anh ấy rất nhanh đã khôi phục tâm tình và tỉnh táo lại. Sau đó, thân hình lại tiếp tục phóng về phía trước. Không lâu sau, anh ấy đã dừng lại ở một nơi vắng vẻ, đang cẩn thận xem xét thì bất ngờ từ trên trời cao xuất hiện công kích phóng tới. Thấy vậy, Thạch Hạo cũng ngay lập tức né tránh, thân hình như tia chớp mau chóng bay đi, thoát khỏi công kích vừa lao tới. Sau đó, không chậm trễ, Thạch Hạo liền phóng người đi thoát khỏi nơi đây. Thoáng chốc, thân hình anh ấy đã dừng lại. Bất ngờ, trước mắt Thạch Hạo bất chợt xuất hiện một cái cây khô, xung quanh ẩn chứa đầy lôi điện đang không ngừng phóng tới. Cẩn thận quan sát, Thạch Hạo trong lòng xuất hiện đầy nghi hoặc. Sau đó, thân hình phóng lên trời cao, bảo thuật cũng liền phát sáng. Gầm lên một tiếng hét lớn, sau lưng anh ấy, một con côn bằng khổng lồ cũng liền hiện ra. Nháy mắt sau, nó đã liền phóng đến cái cây khô mà đánh tới. Bùng một tiếng, mặt đất nơi đây lõm xuống, thế nhưng cái cây lại chẳng hề chịu chút vấn đề gì, lôi điện vẫn không ngừng đánh xuống. Thấy vậy, Thạch Hạo mới giật mình, cái cây này vậy mà sinh ra lôi điện. Lặng yên một hồi, anh ấy lại quay đầu rồi phóng người bay đi. Cuối cùng, Thạch Hạo dừng chân ở một tòa thành. Bất ngờ, anh ấy thấy một nhóm người đi tới. Nhìn kỹ lại, anh ấy thấy ma nữ cũng ở trong đó. Thấy vậy, Thạch Hạo định quay đầu bỏ đi thì đột nhiên ma nữ truyền âm nói: "Nhóc con, đừng có lảng tránh, ta thấy ngươi rồi đấy." Nói rồi, nàng liền đi về phía Thạch Hạo. Sau đó, vẫn như cũ, ma nữ vừa nói chuyện, thân thể quyến rũ của nàng không ngừng chạm vào nam nhân kia. Sau một hồi trao đổi, hai người cùng nhau đi vào trong thành, chậm rãi bước đi. Hai người vẫn tiếp tục trò chuyện về những gì mình vừa gặp phải. Tuy nhiên, hai người liền phát hiện ở trong tòa thành này lại chẳng có một bóng người, khiến cả hai nghi hoặc. Rời khỏi thành, khi đi tới một ngọn núi thì cả hai nhìn thấy một cột sáng từ trên trời cao lóe lên. Ngay lập tức, Thạch Hạo liền đi lại gần đó. Tới nơi, hai người phát hiện có rất nhiều người đã tập trung ở đây. Khi ánh sáng biến mất, Thạch Hạo chậm rãi đi tới thì thấy con Kỳ Lân lúc trước mình gặp. Ngay lập tức, anh ấy nhìn nó rồi hỏi: "Kỳ Lân con, mày vẫn còn sống sao?" "Bậy bạ, ta ngủ say trong vô tận 5 tháng, làm sao có khả năng gặp được ngươi chứ?" Nghe vậy, Thạch Hạo liền hiểu ra chuyện mình mộng về tiên cổ rồi. Tới đây, anh ấy nói cho Kỳ Lân con biết về sinh mệnh của cô gái kia và rủ nó đi theo mình. Đáp lại, Kỳ Lân chỉ lắc đầu, mặc kệ như thế nào, nó muốn chờ cô gái khi trước quay lại. Nói xong, thân hình nó cũng liền bay đi rồi biến mất. Tới đây, hít sâu một hơi, Thạch Hạo lại trở về chỗ của ma nữ và tiếp tục hành trình ở tại cấm khu. Sau đó, hai người dừng chân ở một nơi đổ nát. Thế nhưng vừa đến nơi, đột nhiên đất đá nơi đây rung động. Ngay sau đó, một luồng ánh sáng màu đỏ sậm tản ra xung quanh nơi này. Bất chợt ầm một tiếng, đất đá ở nơi đây nổ tung. Sau đó, một luồng huyết sắc đột nhiên bao phủ lấy hai người ở bên trong. Từ dưới mặt đất, một thân ảnh nam tử với vẻ ngoài tà dị bất ngờ xuất hiện. Ngay lập tức, hắn ta liền phát động công kích về phía hai người. Đối diện với công kích lao tới, Thạch Hạo không chậm trễ, lôi điện quanh người bạo phát, anh ấy liền phá đi công kích đang lao tới. Bên cạnh, ma nữ cũng phóng người lên. Sau đó, hai người cũng thay nhau công kích về phía tên nam tử tà dị kia. Cứ thế, một cuộc chiến vô cùng quyết liệt diễn ra. Chỉ trong phút chốc, dị tượng xung quanh cũng không ngừng bạo phát. Tuy vậy cuối cùng, Thạch Hạo và ma nữ vẫn có thể đập tan kẻ thù, dị tượng biến mất. Sau đó, hai người lại cùng nhau tiến về phía trước. Tuy nhiên, chẳng đi được bao lâu, hai người lại tiếp tục gặp phải những chuyện cổ quái. Đầu tiên là hai con mắt quỷ dị, tiếp theo từ dưới dòng dung nham lại xuất hiện một con cá phóng lên rồi há cái mồm khổng lồ muốn nuốt trọn cả hai người họ. Thế nhưng cả hai cũng rất nhanh phá bỏ từng thứ một và tiến về phía trước. Một hồi lâu sau, cả hai mới dừng lại ở bên trong một tòa thành u ám. Đang đi, bất chợt hai người phát hiện ở đây có kẻ đi tới. Ngay lập tức, Thạch Hạo liền kéo ma nữ vào một góc ẩn nấp. Theo ánh mắt họ nhìn ra xa, một gã nam tử tà dị đột nhiên hiện ra. Sau đó, bàn tay lão ta phóng ra một đạo ánh sáng lên trời cao. Nhất thời, từ bên trong đó, ba quả cầu với ba màu sắc khác nhau xuất hiện từ từ rơi xuống. Cầm nó trên tay, người kia cười lớn rồi liền biến mất một cách quỷ dị. Thấy thế, cả hai người Thạch Hạo mới thở phào. Có vẻ như người kia chỉ là tàn hồn mà thôi. Tiếp theo, cả hai đi tới một cái truyền tống trận và bước vào bên trong. Nhất thời, một luồng ánh sáng vàng cũng liền lóe lên, hai người biến mất. Đến khi hiện ra, hai người đã ở một vùng đất nóng bỏng. Đến đó, cả hai tiến về phía trước thì phát hiện trước mắt mình có một quả trứng tỏa ra khí tức phượng hoàng. Đến đây, Thạch Hạo giật mình nhớ đến hoàng nữ. Suy nghĩ một hồi, Thạch Hạo liền thu lấy nó và cầm trên tay. Cuối cùng, sau một hồi bàn bạc, ma nữ quyết định sẽ nhường nó cho Thạch Hạo. Làm xong, hai người mau chóng đi tới cuối con đường và dừng chân ở trước một cái công thành nguy nga và tráng lệ, ngập tràn khí tức tiên đạo. Nhìn nó, hai người đoán đây chính là điểm đích đến thành cấm khu mà mình tìm kiếm. Cứ thế, cả hai mau chóng phóng người đi và tiến vào bên trong. Đồng thời, vào lúc ấy, bên trong thành cũng đã có rất đông người có mặt. Đến khi Thạch Hạo đi tới, anh ấy liền trở thành tâm điểm của sự chú ý. Và tất nhiên, những người bạn cũng mau chóng nhận ra sự xuất hiện của Thạch Hạo và mau chóng chạy tới. Cứ thế cả đám gặp lại nhau. Tuy nhiên, ngay khi Thạch Hạo đi tới, cái tên Lâm Thiên đã liền nói cho sư huynh của hắn biết về chuyện bị Thạch Hạo đánh bại. Và ngay sau đó, một cuộc võ mồm giữa hai bên cũng liền diễn ra. Tất nhiên, Thạch Hạo cũng chẳng ngán gì tên này. Bởi vậy mà sau đó một hồi võ mồm, một cuộc chiến cũng liền diễn ra.
Từ trên người tên kia, bảo thuật cũng lập tức phát sáng. Ngay sau đó, cầm trường thương trong tay, hắn ta liền phóng về phía Thạch Hạo. Đối diện với nó, Thạch Hạo cũng ngưng quyền. Tích tắc sau, anh ấy cũng phóng người lên, chỉ trong nháy mắt, hai người đã ầm ầm lao tới rồi va chạm. Bùm một tiếng, toàn bộ nơi đây như sáng bừng. Và liệu rằng tiếp theo ai sẽ giành chiến thắng? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.